Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Em Forex. Thì mình là Minh và kênh Em Forex của mình sẽ giúp cho các bạn tiếp cận cái thị trường Forex này nó một cách hoàn hảo, một cách nó tốt hơn, một cách nó đơn giản hơn. Đặc biệt là đối với những các bạn trader mới, bởi vì mình biết mọi người đều gặp rất nhiều khó khăn khi các bạn tham gia vào thị trường này. Và rất nhiều người có đặt câu hỏi cho mình là, ví dụ như ngay hôm qua mình đặt được một câu hỏi là khi mình tham gia vào thị trường này thì mình muốn kiếm được mức lợi nhuận là khoảng 15 triệu đồng một tháng thì liệu có được hay không? Thì ngay lập tức mình sẽ phải đưa ra một câu hỏi ngược lại cho bạn, đó là với cái mức lợi nhuận 15 triệu như một tháng như thế thì bạn sẽ đầu tư vào cái thị trường này là bao nhiêu? Thì lúc đó bạn đó cũng có suy nghĩ một hồi và cũng có trả lời cho mình là thực ra cái vốn của em nó không còn lớn, và cái mức mà em bỏ ra vào đây là một cái sự tiết kiệm của em nó trong một cái thời gian nó tương đối là dài. Thì tựu chung cái câu hỏi của bạn ý là bạn ý có thể đầu tư được 50 triệu vào cái thị trường này, và cái mức lãi suất kỳ vọng các bạn là 15 triệu một tháng. Thì mình mới tính cho các bạn là với 50 triệu bạn bỏ ra và các bạn muốn thu về 15 triệu một tháng thì tương đương với mức mà lãi suất nó đâu đấy khoảng 30% một tháng. 30% một tháng thì mình làm cho bạn một cái bài toán cơ bản, đó là 30% một tháng thì khoảng một năm thì bạn đánh lỗ khoảng 2 tháng và bạn có 10 tháng còn lại bạn đánh thắng, thì đến cuối năm bạn sẽ nhân 3 tài khoản. Thực sự là một con số rất là điên rồ mà rất ít những người trader chuyên nghiệp mà họ hướng đến những con số đó. Thực sự nó rất là khó để đạt được một cái mức lợi nhuận ổn định 30% một tháng. Mình nói là ổn định nhé. Rất ok, có thể tháng này bạn đánh được lãi đâu đó khoảng 10, 20%, 30, thậm chí 30%. Nhưng mà liệu những cái tháng sau bạn có liên tục bạn ổn định, bạn tăng 30% so với tháng trước được không? Đúng không ạ? Thì đó sẽ là một câu hỏi rất là khó để trả lời. Mà thực sự đến lúc mà vào thị trường nó sẽ rất là khó để thực hiện được những cái điều đó. Mình ở trong cái thị trường này nó cũng đủ lâu và mình đủ nhìn thấy được những cái màu hồng và những cái màu tối của cái thị trường này. Tức là lúc đầu vào thì mình cũng rất là kỳ vọng mình sẽ kiếm được rất nhiều tiền trên cái thị trường này, nhưng mà thực sự là mình đã gặp phải cái vấn đề đầu tiên khi mà tham gia vào thị trường này, đó là mình chuẩn bị cái tâm lý chưa sẵn sàng. Tại sao? Bởi vì tất cả những cái gì mà bạn thấy ở trên mạng này, rồi trên Facebook hay trên những cái gì mà mọi người show off ra cho các bạn ấy, đó là hôm nay chúng ta chốt lời được bao nhiêu, và hôm nay chúng ta chốt lời được mấy trăm pip, hoặc chúng ta chốt lời được mấy chục pip trong cái lệnh này, thì nghe nó rất là xịn đúng không ạ? Và những cái hình ảnh mà tài khoản tăng tiền mà nó toàn màu xanh hàng ngày, thực sự nó rất là dễ bị cuốn hút và rất là dễ tin vào cái thị trường này, nó rất là kiếm tiền, nhưng thực sự không phải như thế. Đó là 95% trader ở cái thị trường này đều thua lỗ, và chỉ 5% là kiếm được tiền một cách ổn định. Mình nói một cách ổn định chứ không nói chuyện là 9 lệnh bạn thua, 1 lệnh bạn lời thì bạn vẫn là trong cái số kiếm được tiền, thì không phải, đó bạn vẫn mất tiền. Bởi vì sao? Trên cái thị trường này nó rất là nhiều những cái nhà môi giới và những cái sàn môi giới, họ sẵn sàng, họ muốn lấy tiền của các bạn, và họ chỉ show ra cho các bạn những cái mà các bạn cần thấy thôi, đó là lợi nhuận. Nhưng mà mình chắc chắn là ít những bạn nào broker nào hoặc những cái bạn môi giới nào chỉ cho bạn cái khó khăn khi bạn tham gia thị trường này, đúng không ạ? Rất ít. Vì không ai có thể nói với bạn là ui vào thị trường này nó khó lắm, mà vào thị trường nó cần phải kiến thức, và thị trường này nó cần phải học tập bài bản, đúng không ạ? Nhưng mà chắc chắn là mọi người nói với bạn như thế thì bạn sẽ chùn chân, bạn không tham gia vào thị trường này nữa, và những cái người đó họ sẽ không có lợi nhuận và họ sẽ không có tiền hoa hồng nữa. Nhưng thực sự là có những câu chuyện mà rất nhiều người bỏ tiền vào thị trường này, sau đó họ thấy mất trắng, và những cái khoản tiền đó là để có tiền vay mượn, rồi tiền tiết kiệm, tiền tích óp cho bố mẹ, tiền lấy vợ, hoặc tiền chuẩn bị cho con cái ấy bạn. Rất nhiều người trong số họ lại mất đi số tiền đó, và cái tâm lý họ chưa chuẩn bị được là họ sẽ rất là kiểu thất vọng, rất là bàng hoàng khi mà lúc đầu tham gia vào thị trường này với một cái mức kỳ vọng là cái lợi nhuận họ đem lại có thể cho họ một cái cuộc sống dư dả, nhưng mà thực sự nó lại đem lại một cái khoản nợ. Ngược lại, nó lại đem lại một khoản nợ, thì đó là cái tâm lý đầu tiên mà mọi người phải chuẩn bị khi tham gia vào thị trường này, đó là mọi người phải sẵn sàng mất tiền. Nhưng cái việc mất tiền thì nó phải như nào, là nó phải đưa lại cho chúng ta kinh nghiệm, nó phải đưa lại cho chúng ta bài học, nó phải đưa lại cho chúng ta trải nghiệm.
Thì đó chỉ là những cái lần mất tiền lần đầu thôi, coi như chúng ta có học phí cho thị trường, và sau này chúng ta sẽ dựa vào những cái điều đó để chúng ta có những cái kết quả nó to hơn trong tương lai. Đó. Có rất nhiều người đã mất tất cả khi tham gia thị trường, hãy sẵn sàng tâm lý, và nhiều khi chúng ta phải thừa nhận thất bại khi tham gia thị trường này. Đó là cái mặt trái của thị trường này. Và chúng ta phải đến với cái câu hỏi thứ hai mà mọi người cũng thường hay hỏi mình sau khi nghe được cái câu trả lời câu hỏi thứ nhất, đó là nếu mà thị trường này mất tiền thì nó là thị trường lừa đảo đúng không? Đúng không ạ? Thì thực sự là bản thân cái Forex nó không có lừa đảo, mà nó chỉ là những cái người lợi dụng Forex để làm cái việc đó lừa đảo thôi. Bởi vì sao? Bởi vì mọi người muốn biết, mọi người để xem lại những cái video đầu tiên của mình là về cái căn bản về thị trường này, thì mọi người sẽ hiểu là Forex chẳng qua nó là một cái hoạt động trao đổi tiền tệ và trao đổi ngoại hối giữa những cái tổ chức định chế tài chính với nhau. Và bây giờ chúng ta có những cái trader cá nhân chúng ta để tham gia vào thị trường này được, thì về bản chất nó hoàn toàn nó là tốt đẹp, và nó hoàn toàn là không có gì sai cả. Nó hoàn toàn là một cái giao dịch bình thường giữa những cá nhân và giữa những cái tổ chức với nhau. Nhưng mà chỉ có những cái người ta lợi dụng Forex để làm những cái lừa đảo thôi. Đó là họ sẽ đưa ra cho bạn những cái bánh vẽ và những cái cuộc sống nó rất là màu hồng khi bạn tham gia vào thị trường này. Bạn ủy thác đầu tư cho tôi và tôi sẽ đưa cho bạn mức lãi suất là 5% một ngày, 7% một ngày, thậm chí là 10%. Mình rất thấy những quỹ đầu tư đã rất mạnh dạn offer cho những người dùng là những cái mức lãi suất như thế, và họ có cả bao lỗ. Còn nếu mà họ đánh lỗ như cái lệnh đó và họ sẽ trả toàn bộ tiền gốc cho nhà đầu tư, tức là nhà đầu tư luôn ở trong trạng thái lời, hoặc là cùng lắm là hòa, chứ không bao giờ lỗ. Nhưng mà thực sự là để thực hiện được những cái đó, đến lúc để đòi tiền những quỹ đầu tư nó rất là khó, bởi vì cái hợp đồng, nếu mà mọi người ký được cái hợp đồng thì những cái hợp đồng nó luôn có lợi về phía quỹ đầu tư, quỹ ủy thác. Nếu mà không có hợp đồng, chỉ giao dịch bằng miệng, thì cái phần đó, phần thiệt sẽ luôn thiệt về phía nhà đầu tư. Bởi vì không có giấy tờ, không có pháp lý, không có hồ sơ gì cả, chúng ta kể cả về sao mất tiền nữa không thể đi kiện được, đúng không ạ? Chúng ta không thể đi kiện được những cái vấn đề đó. Hoặc là những cái người ta bảo là bán robot giao dịch chẳng hạn, là những cái robot đó hoạt động hoàn hảo trong tất cả những cái điều kiện của thị trường, và họ thậm chí họ bắt được những cái ma pha mà nó giật dâu. Nhưng nhìn đi nhìn lại thì bạn đã thấy ai làm giàu được bằng giao dịch bằng robot chưa? Mình nghĩ rất là ít, thực sự rất là ít. Chỉ người bán robot thì có thể họ sẽ kiếm được tiền cho những người mua robot thôi, còn những người sử dụng robot để giao dịch trong tất cả những điều kiện của thị trường thì mình xin phép trả lời thẳng là rất là hiếm những người kiếm được tiền kiểu như vậy. Đó mình khẳng định lại là Forex không phải là lừa đảo, nó là một cái mảng của thị trường tài chính và có giao dịch khổng lồ. Tuy nhiên để thực hiện mà bạn thực hiện giao dịch Forex trên đây thì bạn sẽ phải gặp rất nhiều đối tượng, từ môi giới, từ bán robot, từ những cái sàn giao dịch, thì bạn sẽ phải chọn những người môi giới có tâm, những sàn giao dịch uy tín. Thì để xem những sàn giao dịch uy tín thì bạn lại có thể xem lại cái clip mình đã đăng ở trước đây, và chúng ta phải có một tâm lý vững vàng như cái phần 1 chúng ta đã nói về, chúng ta phải có kiến thức, đúng không ạ? Cái tiếp theo nữa là mọi người hay nghĩ là tham gia thị trường thì chúng ta luôn có một công thức mà chúng ta hoàn toàn thắng, và chúng ta phải có một cái như gọi là chén thánh đó, mọi người hay gọi là chén thánh. Và thực sự là không phải, bởi vì cái thị trường này nó rất là khó có một cái chén thánh. Dù cho đây một cái điều đã xảy ra nhé, là dù cho hai người khác nhau mà cùng sử dụng một cái hệ thống giao dịch y chang như nhau, nhưng mà do cái tâm lý khác nhau và do cái khả năng chịu đựng rủi ro, như cái khẩu vị rủi ro mỗi người nó khác nhau, nó sẽ dẫn đến kết quả nó khác nhau. Cái này thì ví dụ bạn có một cái hệ thống giao dịch hoàn hảo 100% đi, ví dụ như thế, giả định là như thế nhá. Nhưng mà cái người A thì người ta có thể kiếm được khoảng 20-30 đô một tháng thôi, còn người B họ thì kiếm được 70-80 đô một tháng. Bởi vì sao? Bởi vì cái người A họ là theo những cái trường phái giao dịch an toàn, tức là có lời thì họ tâm niệm là có lời thì tôi thể chốt, tôi ăn nõn được nhưng mà tôi ăn dài. Nhưng đối với người B chẳng hạn thì họ chấp nhận là họ sẽ tạm bỏ qua những cái rủi ro, những cái lệnh lỗ trạng thái thì hiện tại, để trong tương lai họ có những cái lệnh nó ăn dài hơn, to hơn, đúng không ạ? Đó, rõ ràng là cùng một cái hệ thống giao dịch và cùng một cái phương thức giao dịch thì những cái cá nhân khác nhau họ sẽ đưa ra những kết quả khác nhau, đúng không ạ? Thế nên là họ không có một cái công thức cụ thể và không có một cái chén thánh nào ở đây đâu. Thế nên là mọi người đừng mải miết đi tìm những cái đó làm gì. Nó không có thì chúng ta đâu cần phải tìm làm gì đâu, đúng không ạ?
Và nếu mà đi tìm ấy, thì mọi người sẽ lại gặp những cái trường hợp khác là đi tìm rồi đi học thì có khi mọi người sẽ còn mất tiền nhiều hơn. Thì thay vì đó chúng ta tự rèn luyện, chúng ta tự trau dồi mỗi ngày để chúng ta có những kết quả tốt thì nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Và những cái tiếp sau mình muốn nói là đó là tâm lý giao dịch và quản lý vốn. Thì mọi người để xem trong cái clip khác của mình đã nói rõ hơn rất là nhiều về cái việc này. Và mình chỉ muốn nói mọi người thôi là đừng biến Forex thành một cái trò cờ bạc mà nó dựa vào may rủi. Bởi vì cái may rủi ấy, chắc chắn bạn không thể may liên tục được, đúng không ạ? Những cái rủi ro nó có thể đến với bạn bất cứ lúc nào. Thế nên đừng là để mất tiền như vậy. Đừng để mất tiền như vậy. Cái vấn đề tiếp theo là như lúc đầu mình đã nói thì chắc chắn là bạn sẽ mất tiền. Thì đấy, mất tiền nó sẽ có rất nhiều loại mất tiền. Đó là mất tiền đối với cái người mới, những cái người mà họ chỉ tham gia vào thị trường này để test thử thôi, thì họ sẽ sẵn sàng họ mất cái đồng tiền đó họ bỏ ra và họ sẽ không bao giờ họ quay lại thị trường này nữa. Hoặc là mất tiền kiểu thứ hai là họ chấp nhận là họ mất tiền trong cái giai đoạn đầu, họ mới chập chững bước vào thị trường và sau đó họ sẽ đưa ra được những cái bài học và đưa ra được những cái nhận định và đưa ra được những cái kinh nghiệm của tự bản thân mình là tại sao hồi xưa mình lại mất tiền đối với cái giao dịch như thế, tại sao mình lại nhìn ra những cái quan điểm như thế. Và những cái người ở cái trường phái thứ hai thường họ sẽ đạt được những kết quả rất là tốt, bởi vì họ có một cái nhật ký giao dịch tốt này, họ có một cái tư tưởng quan điểm tốt này, họ có một cái nhìn nhận về thị trường họ tốt qua những cái việc gì họ đã trải qua. Thì đó sẽ là những cái đồng tiền xương máu và những cái đồng tiền đem lại cho họ những cái kinh nghiệm, những cái trải nghiệm quý báu trong tương lai. Thì đó là những cái điều rất cần thiết. Và cuối cùng đó là bạn luôn cần phải học tập và trau dồi cái thị trường này. Chắc chắn là như vậy, bởi vì cái thị trường này nó không quá là khó, nó không quá là dễ để các bạn tham gia thị trường này. Tuy nhiên nó không phải quá là khó đến mức là bạn không thể học được ở bất cứ đâu, hoặc là bạn không thể kiếm lời được, thì chắc chắn nó không phải là như vậy. Thì những cái bước mà bạn cần phải học ở cái thị trường này, mình có lược ra cho bạn những cái bước sau đây như sau. Thứ nhất là bạn phải học và tìm ra cái hệ thống giao dịch hoặc là cách thức giao dịch phù hợp với bạn, đúng không ạ? Thứ hai nữa, đó là cái phần quan trọng nhất, đó là bạn nên tập trung vào cặp tiền tệ duy nhất. Khi mà bạn đã master được một cái cặp tiền nào đó thì đến lúc đó bạn thể chuyển sang cặp thứ hai. Chứ không phải là hôm nay thấy trên thị trường có 5 cặp, 7 cặp mà tất cả đều xanh thì bạn hồ hởi, bạn đều nhảy vào những cặp đó, thì chắc chắn bạn sẽ sớm muộn gì bạn sẽ cháy tài khoản thôi. Bởi vì sao? Bởi vì từng cái cặp tiền khác nhau nó sẽ có những cái đặc tính khác nhau, nó cái số chạy nó khác nhau và có những cái ảnh hưởng của nền kinh tế thị trường nó khác nhau. Thế nên là bạn không thể mang những cái kiến thức của bạn đối với nền kinh tế châu Á sang thì bạn lắp sang những nền kinh tế châu Âu được. Chắc chắn là như vậy. Thứ ba là gì? Thứ ba là bạn phải rèn luyện hàng ngày, rèn luyện kỹ năng phân tích thị trường và phân tích đồ thị mỗi ngày. Cái việc cần phải hàng ngày. Thứ tư, không kém phần quan trọng, bạn phải lựa chọn một cái sàn môi giới cẩn thận, bởi vì bây giờ rất nhiều cái sàn môi giới nó mới mọc ra và nó không có uy tín và nó có thể nó sẽ làm cho bạn mất tiền. Thì nó mất tiền kiểu gì thì mình sẽ chỉ cho bạn ở trong những clip về sau. Nó rất nhiều cái cách thức để nó lấy tiền của bạn. Và thứ năm đó là bắt đầu với một cái số tiền nhỏ vừa thôi thì nó sẽ giúp bạn tham gia và bạn tìm hiểu về thị trường này một cách tốt hơn. Thì tất cả những cái bước mà chúng ta cần bao nhiêu tiền để chúng ta tham gia vào thị trường này, rồi quản lý vốn như thế nào đấy, thì các bạn có thể xem cái video trước đây của mình và mình sẽ nói cái phần, mình đã nói cái phần đó nó rất là chi tiết. Nó sẽ giúp cho bạn là trả lời câu hỏi là với 10 triệu tôi để tham gia thị trường này được không? Tôi không có tiền tôi để tham gia thị trường này được không? Chúng tôi muốn kiếm được 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu một tháng thì chúng ta có tham gia thị trường này được không? Hoặc là chọn sàn giao dịch như thế nào, thì tất cả các bạn đều được xem trong những clip đó. Và rất hy vọng trong tương lai mình sẽ giúp cho những các bạn trader mới có kiến thức và có thêm kinh nghiệm khi các bạn tham gia vào thị trường. Còn nếu các bạn cần hỏi thêm những vấn đề gì hoặc có những cái gì nó chưa rõ thì tất nhiên các bạn có thể luôn luôn các bạn hỏi mình và mình sẵn sàng tư vấn cho mọi người. Đó. Và nên nhớ là những cái điều mà chúng ta đã học ngày hôm nay. Chúng ta đã học ngày hôm nay cho những cái người mới 6 điều để mình nhắc lại cho mọi người. Thứ nhất là chuẩn bị tâm lý, đúng không ạ? Thứ hai, chúng ta phải hiểu là Forex không phải lừa đảo. Thứ ba là không có công thức, không có chén thánh ở đây đâu. Thứ tư là đừng giao dịch như những con bạc. Thứ năm là bạn sẽ mất tiền. Và thứ sáu là bạn sẽ phải học.
Đó là 6 cái nội dung mình chia sẻ trong cái buổi ngày hôm nay. Và tất cả các bạn đã theo dõi cái video của mình đến thời điểm hiện tại. Hẹn gặp lại các bạn trong cái video lần tiếp theo.